Chào mừng các bạn quay lại cái kênh điện thoại số nha. Nay mình làm cái clip thay cái chân sạc của con Samsung A20s nha các bạn. Máy là không có nhận sạc luôn các bạn, cắm sạc là không nhận gì luôn. Rồi, cắm sạc mà không nhận gì hết rồi. Hai mặt luôn, hai mặt đều không nhận luôn. Rồi, giờ mình tiến hành mình tháo máy, mình hướng dẫn các bạn thay cái chân sạc của A20s nha các bạn. Này tháo máy thì mình tháo cái nắp lưng giống như mấy A20, A50, A70 rồi nha các bạn. Rồi giờ mình gỡ cụm sạc ra, trước gỡ mình gỡ cái châu pin ra, mình cắt ti chân pin ra trước nha. Rồi giờ mình gỡ cái cụm sạc ra này. Đây bạn, này là chân sạc nó nha.
Chân sạc giờ mình tiến hành mình khò, mình lấy cái chân này ra để mình thay thế chân mới nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành mình khò, mình lấy cái chân sạc này ra, mình thay chân mới vô nha các bạn. Đây là cái chân mới bên mình nha mà. Cái này mình có thể có cụm thì mình thay cụm được cho nó nhanh nha mà. Cái này hư chân này mình thay chân thôi. Có nhiều cái thì hư cụm, mình thay cụm thì nó nhanh hơn, nó không phải khò hàng nha mà. Đây mà, nó mình đóng cho xong rồi. Giờ mình gắn cho mình test coi thử nó có nhận sạc gì chưa mà. Rồi giờ mình ráp vô cái sườn mình test nha.
Rồi giờ mình cắm sạc thử nó có nhận sạc này các bạn. Máy báo sạc là sạc nhanh nha các bạn. Rồi mình đổi hai mặt lại nha. Máy báo đang sạc này. Rồi, có sạc nhanh luôn nha các bạn. Rồi giờ mình tiến hành ráp hết toàn bộ máy lại luôn nha. Rồi nó sạc nha bạn. Rồi mình đã làm cái clip thay cái chân sạc cây Samsung A20s nha bạn. Bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ kênh bên mình nha bạn. Cảm ơn các bạn.